Trọng giới thiệu đến quý thính giả tác phẩm Đừng chết ở Ả Rập Xê Út của tác giả Nghiêm Hương. Phần 17 cũng là phần cuối có tựa đề Chạy trốn. Xin mời quý vị cùng lắng nghe. Một tối sau tuần đầu tiên, khi chúng tôi đang khuân các mâm thức ăn ngoài vườn vào lúc nửa đêm, thì nghe tiếng hét thất thanh trên tầng. Tất cả nháo nhào chạy lên. Trước cửa phòng giặt, Mama Celia đang trợn mắt trợt mũi, vừa quát vừa đánh cô bé tóc xù chuyên giặt đồ một cách tàn bạo. Bà quất roi túi bụi, còn cô gái cong người lại, lấy tay che lên đầu chịu trận. Những đường roi xé rách lưng áo thành từng vệt tơi tả rướm máu. Cô gái rú lên mỗi khi bà quất xuống. Sai ra lao đến, lôi cô gái ra và nói gì đó với Mama, giọng khẩn cầu. Chị chắp tay vào xin Mama